Mình là Hoàng Bình, hiện tại thì đang sinh sống và làm việc tại Nghệ An và là thành viên của phong trào lao động Việt tại Việt Nam. Ban đầu thì Hoàng Bình cũng nghĩ là mình vừa làm giàu, tại vì kinh tế là trước hết. Lúc đấy cũng tạm ổn rồi, Hoàng Bình có công ty riêng. Nhưng mà sau này thì mình cảm giác rất là nhiều họ thấp cổ bé họng, họ không nói được, họ chịu rất là nhiều áp lực oan trái trên cái đất nước này mà họ bất lực. Có nhiều người cái gia đình họ tan nát vì những chuyện như thế, mà tại sao mình là người cũng đầy đủ, mình có một chút kiến thức, mình có điều kiện rồi, tại sao mình không dành cái thời gian đấy mình giúp đỡ họ một chút. Thế là dần dần thì cái công việc đấy nó thay đổi cái cuộc sống của mình và nó làm cho mình sống vui hơn, có ý nghĩa hơn. Thấy mọi người rất là tự tin, có nhiều người anh chị em họ hoạt động thì họ rất là tự tin, lúc nào họ cảm giác họ bình an, họ không sợ gì. Mà mình ấy có cảm giác luôn là bất an trong người, sợ. Đơn giản lên chính quyền địa phương mình làm các cái thủ tục hành chính, mình cảm giác mình sợ. Tại sao mình lại sợ họ? Mình mới tìm hiểu dần dần thì mình bằng cách là mình cất lên tiếng nói của mình. Thì càng nói thì mình càng thấy rõ ràng là nếu mình được nói đúng thì họ sợ mình. Chính vì thế thì càng ngày thì Hoàng Bình tìm hiểu và đến lúc là dấn thân và chuyên nghiệp như ngày hôm nay. Niềm tin từ trong cộng đồng ấy, rất nhiều người họ còn không chịu hiểu công việc của mình là gì, tại vì họ cứ nghĩ rằng là mình là phản động, là chống đối nhà nước. Gần đây nhất thì Hoàng Bình là có kỷ niệm rất là mạnh, nó đi sâu trong tâm thức là cái đợt ngày 14 tháng 2 vừa qua, cùng giáo dân giáo xứ Sông Ngọc nói riêng và người dân Quỳnh Lưu nói chung á, thì Hoàng Bình hỗ trợ tư vấn pháp lý cho họ, hướng dẫn cho họ cách lên tòa án nộp đơn. Cái việc bà con đòi quyền lợi rất là chính đáng, nhất là mình dùng cái lá đơn trên tay mình gửi đến các cấp chính quyền, họ sẽ xem xét cho mình thì chắc chắn là họ sẽ không dùng bạo lực đâu, tại vì đấy là cái điều hiến pháp và pháp luật nó quy định và nó bảo vệ cho công dân mà. Rồi trên đường hành trình thì nó trái ngược hoàn toàn. Thì cái cảnh tượng Hoàng Bình chứng kiến người ta đánh đập người dân cầm những cái lá đơn rất là đau đớn, mà mình với tư cách là một người mà bảo vệ cho họ, về quyền lợi cho họ, tư vấn cho họ, nhưng mình cảm giác bất lực. Cái hình ảnh người dân rất đông, họ ngồi xuống họ cầu nguyện, hình ảnh rất là đẹp. Họ hoàn toàn ôn hòa, họ chịu những trận đòn xuống, họ không hề phản ứng gì. Đấy là cái hình ảnh mà Hoàng Bình cảm thấy rất xúc động. Tuy là tiếng nói của mình nó đơn lẻ, nó nhỏ nhoi, nhưng mà mình được cất chung tiếng nói để nói lên cái nguyện vọng của rất là nhiều người, và được cùng rất nhiều anh em mình cùng chung sức mình dựa lưng vào đấy để mình tranh đấu cho người dân, thì làm cho Hoàng Bình cảm thấy rất là vui, làm cho mình có động lực sống. Gần đây thì phong trào lao động Việt gặp rất là nhiều khó khăn từ phía chính quyền, họ rất ngăn cản, họ tìm cách ngăn cản, kể cả việc đi lại gặp công nhân rất là khó, hay là gặp người lao động thế. Từ miền Bắc, miền Nam, miền Trung, đại diện cả ba miền đều như nhau cả, không chỉ riêng là miền Trung này. Có nhiều lúc mình cũng đặt câu hỏi như thế, tại sao họ lại ngăn cản? Tại vì cái việc mình tiếp xúc với lao động, mình giúp đỡ họ, tư vấn cho họ thì có gì sai đâu. Mình trăn trở để mình suy nghĩ rằng là tại sao họ làm như thế. Mà dần dần thì mình mới hiểu rằng là bản chất thì họ luôn luôn lo sợ. Họ sợ rằng là mình làm một cái gì đấy, người dân họ nghe theo mình, họ tin theo mình. Và tại vì người dân bây giờ rất là nhiều người mất niềm tin vào chính quyền, cho nên chính quyền thì họ cảm giác bất an, họ sợ. Nhưng công việc làm mình sẽ ảnh hưởng đến cái việc nắm quyền của họ, cho nên có thể là họ ngăn cản. Các anh cứ vẫn là công an, các anh vẫn là chủ tịch huyện, vẫn là bí thư. Tôi không quan tâm đến cái quyền lực của các anh, thực sự tôi không quan tâm. Các anh cứ làm việc đấy của anh, nhưng mà miễn sao các anh phải tôn trọng người dân. Từ người dân bây giờ họ rất nhiều cái để họ cần, tức là trên hết là phải sự thật, phải minh bạch và phải có công bằng cho họ. Chuyến hành trình đòi công lý vừa qua nó thất bại đó, thì rất là nhiều người dân họ nghĩ rằng là tại vì mình bị đi ôn hòa như thế mà bị phía chính quyền họ quy chụp rằng là mình gây rối ném đá, thì có nhiều người đề xuất nói với cha là thưa cha, chúng ta sẽ đi tiếp và lần tới chúng ta sẽ tự trói tay lại, chúng ta đi thành hàng rất là ngay lối và chúng ta trói tay lại để chứng tỏ rằng là chúng ta muốn đối thoại mà muốn nộp đơn đòi cái quyền lợi của mình, chứ chúng ta không hề bạo động, chúng ta không hề gây rối ở đây. Và Hoàng Bình cảm thấy đấy là một ý kiến rất là hay và rất là thương bà con, thì vì đấy là một cái trường hợp rất là bi đát trong lịch sử, chứ bao giờ xảy ra cái chuyện như thế. Rõ ràng đấy là cái tâm tư nguyện vọng chính đáng của họ, chứ họ không hề có ý là gây rối, họ sẵn sàng để trói tay để đi mà.
Mình là người Công giáo cho nên Hoàng Bình có niềm tin tuyệt đối vào giáo hội, sự dẫn dắt của giáo hội, của các cha. Cái niềm tin đấy luôn hướng về công lý và chính nghĩa, cho nên thì Hoàng Bình luôn theo đuổi cái đấy, và Hoàng Bình rất là yên tâm và rất là quyết tâm để đi theo cái con đường này, vì ở đấy là mình tìm được cái điều gì đó mà làm cho mình tươi đẹp hơn.